sao vào và nguyên vào cái điện rồi. Donc, il y a une forme de gliome particulière qui n'existait pas dans l'ancienne classification. C'est un gliome qui est situé au niveau de la ligne médiane. Est-ce qu'ils savent ce que c'est que la ligne médiane? Chúng ta có một cái loại nhóm rất là mới. Cái nhóm này thì chưa xuất hiện trong cái trước kia. Bởi vì sao? Bởi vì là nó vào cái yếu tố xe phân tử thì được định nghĩa là một cái loại u thần kinh đệm lan tỏa ở đường giữa, có nghĩa nó nằm ở trục giữa của hệ thống não. Thế để chúng ta sẽ tìm hiểu nó. Ils savent ce que c'est que la ligne médiane? Au milieu du cerveau, d'accord. Các bạn biết là trục giữa của não có nghĩa là nó nằm ở từ thân não lên trục giữa, cứ dọc theo cái đường giữa của cái hệ thống não của chúng ta thì được Alors, ces tumeurs elles correspondent à un gliome infiltrant de haut grade, astrocytaire, et qui présente une mutation K27M sur les histones. Vous savez ce que c'est que les histones? C'est des protéines ce sont des protéines dans le noyau qui participent à la structure de l'ADN. Đây là một cái u mà lá tính rất cao và xâm nhập với cao và bị phá theo hướng sau vào. Thì sau này chúng ta trên thực tế ta sẽ gặp cái âm này. Và nó có một cái đặc trưng đó là trên xe phân tử nó có biệt hóa nó có một cái đột biến ở cái K27M. Đây là một cái đặc đột biến rất đặc trưng cho cái u này. Và cái protein nhân. Alors, ce sont des tumeurs qui sont des tumeurs de haut grade. De haut grade sont des tumeurs de grade 4. Và được xếp nhóm vào là grade 4. Alors, ce sont des tumeurs qui prédominent chez l'enfant, en tout cas chez l'adulte avant 40 ans. Ce sont des tumeurs du sujet jeune, enfant ou adulte jeune. Về lâm sàng thì cái nhóm u này thì hay gặp ở trẻ em. Từ 5 đến 11 tuổi và gặp ở người lớn trẻ thì thường là trước 40 tuổi. Thì trước kia chưa có cái loại này xuất hiện trong cái phân loại đâu, nên là dễ dàng chẩn đoán nhầm. Bây giờ thì người ta sau khi có xe phân tử thì người ta mới đưa xếp riêng ra. Thì trước kia rất nhiều trường hợp chúng ta chẩn đoán nhầm và nó chết rất là nhanh và nó không giải thích nổi. Thì bây giờ nó có cái nhóm riêng. Alors, ce sont des tumeurs qui sont localisées au niveau du tronc cérébral, de la moelle épinière et du thalamus, au niveau de la ligne médiane. Cái vị trí của nó thì các bạn nên chú ý là nó ở vị trí của đường giữa, trục giữa của não. Thì chính là cái vị trí thân não này, vị trí tủy này, dọc tủy sống này, và hạ đồi thalamus này. Donc, en IRM, en général, ce sont des tumeurs qui vont être hypo-intense en T1, qui vont être hyper-intense en T2, avec possibilité de nécrose et de prise de contraste. Ce sont des tumeurs très infiltrantes. Về mà chẩn đoán hình ảnh thì cái u này cũng thể hiện chất ác tính của nó. Đó là thứ nhất là nó có tăng mật độ trên T1 chứng tỏ là có u xuất hiện. Thứ hai là có tăng tín hiệu trên T2, có nghĩa là có phù nề, nó có nhiều dịch. Để chứng tỏ là một cái u có hoạt động rất mạnh và có mật độ tăng. Cái thứ hai nữa là đôi khi là có tín hiệu của hoại tử. Và cái thứ ba nữa là có tính chất xâm nhập. Đó, thì qua cái tính chất này nó cũng thể hiện tính chất một cái khẳng định một cái u ác tính của nó. Thì các nhiều bạn cũng có hiểu biết về chẩn đoán hình ảnh thì cũng biết rằng là chẩn đoán hình ảnh rất quan trọng đối với các ung thư kinh nghiệm mà chúng ta đạt được một số cái tổn thương. Thì đây là những cái tổn thương mang chất ác tính của u não. Donc voici un exemple de ces tumeurs. On voit que cette tumeur elle se localise au niveau ici du tronc cérébral. On la voit un peu dans le cervelet. Sur ces coupes, on la voit bien. Avec une prise de contraste et ici de la nécrose. On voit cette tumeur qui diffuse. Elle diffuse le long du tronc cérébral. Cái đây là cái hình ảnh rất là điển hình đấy. Thì có một cái hoại tử trung tâm, cái vùng mà đặc dày cái ổ u là cái vùng mà trên T1 đây, nó thể hiện là hoạt động rất mạnh và có đúng suốt. Cái vùng T2 là vùng người xung quanh và đặc biệt là vị trí của nó là ở vùng thân não, vùng trục giữa và cái đó
Donc c'est un gliome sur un plan microscopique, c'est un gliome infiltrant avec des cellules astrocytaires ou oligodendrogliales, des mitoses, de la prolifération microvasculaire et de la nécrose. Dans 10% des cas, ce sont des tumeurs qui sont toujours malignes, mais dans quelques pourcents des cas, les mitoses peuvent être rares, mais elles restent malignes. Về mặt vi thể chúng ta, thứ nhất là cái u này là cái u thần kinh đệm rất là xâm nhập, có thể cái chất xâm nhập lan tỏa của nó. Cái thứ hai nữa là nó có thể biệt hóa theo hướng sau vào hoặc là thần kinh đệm ít nhánh, đó nó có cả hai cái xu hướng biệt hóa tế bào u. Cái thứ ba nữa là có đầy đủ các tính chất, ví dụ như là tùy từng ca có vito rồi có tăng sinh vi mạch, có hoại tử đôi khi, nhưng 10%, rồi lưu ý rằng là 10% thì đôi khi là gần như là không tìm phân bại, nhưng mà ác tính cao và ác tính cao đó thì chúng ta vậy thì những trường hợp này trường hợp ví dụ gặp chúng ta không gặp phân bào chúng ta không thể chẩn đoán độ cao được, nhưng mà bản chất thì nó cũng là ác tính cao. Donc voilà un exemple, à faible grossissement de cette prolifération tumorale. Vous voyez qu'elle est faite de cellules peu différenciées, très peu différenciées, cellules rondes, avec là des vaisseaux qui sont quasiment des vaisseaux normaux, il y a un peu plus de vaisseaux, mais il n'y a pas de prolifération dans cette zone, il n'y a pas de prolifération microvasculaire. Là, il y a des cellules multinucléées. Ở đây là một cái ví dụ một cái u tế bào u thì nhỏ, kiểu xu hướng kém biệt hóa, nhưng cái mạch máu thì lại không tăng sinh. Đấy, mạch máu thì khá là bình thường thôi và không có tăng sinh vi mạch, không tăng sinh nội mạc ở đây. Thế thì những trường hợp như này thì không thể là chẩn đoán là hút chẩn đoán được. Đó, thì cái loại u này nó rất đặc trưng như thế. Nên là vậy thì nhưng cái này là các bốn nặng. Đó, vậy thì cái như thế này thì bình thường không ai có thể dám đặt hút chẩn đoán các bốn. Nhưng mà nếu nào đường giữa vào năm thuộc nhóm này chắc chắn là các bốn tính rất là cao. Nên đây là cái mạch máu không có cái trật gì cả. Chỉ có mỗi một cái là cái tế bào hơi nhỏ nhỏ, kiểu xương mất được máu chứ. Donc à plus fort grossissement, une autre zone de la même tumeur, hein, donc des atypies nucléaires, et puis on voit ici des vaisseaux proliférants avec des cellules d'aspect indifférencié. Voilà, prolifération microvasculaire ici. Cũng cái u đó là trên cái vùng khác, vật lý khác, vùng khác ở cái bản thì thấy là có đầy đủ tính chất ác tính cao hơn. Ví dụ như là có xu hướng nhân đa hình và có tăng sinh vi mạch ở đây. Đó, thì đây là những cái tính chất mà nó sẽ thể hiện cái ác tính cao. Donc toujours des aspects à plus fort grossissement, donc ces vaisseaux, et de la prolifération vasculaire et des cellules d'aspect indifférencié ou oligodendroglial. Và vùng này thì chúng ta có thấy là tế bào có xu hướng biệt hóa, tế bào bị đệm ít nhãn và có xu hướng ác tính, nhân rất nhiều và có tăng sinh mạch, tăng sinh nội mạch và máu ở đây rất là rõ. Thì đây có xu hướng thể hiện rõ hơn rồi. Encore un exemple, hein, toujours la même tumeur, c'est la même tumeur, très polymorphe, des grosses atypies, c'est un gros noyau de cellules monstrueuses, voilà, des atypies, et cette prolifération vasculaire qui explique la prise de contraste sur l'IRM. Ở đây thì cũng cái u đó ở cái vùng khác nữa, cái chắc là cái vùng đặc đây, thì ta thấy rằng là có điển hình và nhân bất thường rồi và có xu hướng biệt hóa sau đó thì lý nhánh và đặc biệt là tăng sinh vi mạch rất nhiều. Thì đây chính là cái vùng mà nó ngấm thuốc rất mạnh, cái vùng mà trên T1 nó tăng tín hiệu là vùng đặc. Alors encore un exemple de prolifération microvasculaire. D'accord? Maintenant, ils auront bien compris ce que c'était que la prolifération microvasculaire. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình ở vùng khác, có một cái tăng sinh vi mạch dạng cuộn cầu thận này. Thì đây gọi là microvascular tăng sinh là microvascular này. Đó, đây là một cái hình ảnh rất là điển hình. Nó tăng sinh các cái tế bào nội mạc nó cuộn vào với nhau trong một cái đám cuộn cầu thận. D'autres exemples avec des secteurs qui sont un peu plus astrocytaires, on le voit là, un peu microkystique, là des cellules claires, toujours cette néovascularisation. Vùng khác thì có xu hướng, chỗ này là có xu hướng về hóa axit và nó có nam hóa ở trung tâm,
một chút thì đây là cái vùng mà tế bào kém biệt hóa, có xu hướng đó sao vàng và đây là chúng ta sẽ vàng. Thì chúng ta thấy là nó có rất nhiều đa cái hình thái có thể xuất hiện trên cái vùng. Alors, sur un plan immunohistochimique, ce sont toutes ces tumeurs, par définition, ces tumeurs, elles ont une mutation H3K27M. Il faut le leur dire. Par définition, il y a cette mutation dans la tumeur. Cái u này được định nghĩa là nó phải có cái này thì mới được định nghĩa cái u này. Thế thì tất cả các u này đều có cái đột biến này. Đó, vậy là H3K27M. Khi có đột biến này thì nó được định nghĩa là cái u này. Đó, thế thì đương nhiên là cái u này vậy thì có thể ta phải tìm được cái đột biến này bằng máu miễn dịch. Alors, on dispose d'un anticorps spécifique qui est dirigé contre la protéine mutée, hein, c'est un peu comme IDH1. On peut reconnaître avec un anticorps spécifique la mutation H3K27M, d'accord? Bây giờ đã có cái kháng thể chống cái này đặc hiệu rồi, thì trên ở nước ngoài đã có rồi, thì chúng ta cũng nó đã có xuất hiện trên thị trường đó, có thể mua về để sử dụng được. Thì cái này là phải dùng cái này, có đột biến này, cái tính thì mới được xếp vào cái nhóm phi của chúng ta. Đây là thuộc định nghĩa rồi, thuộc định nghĩa nhóm rồi. Donc, en immunohistochimie, quand la protéine est mutée, le marquage est positif. D'accord? Okay. Si la protéine n'est pas mutée, le marquage est négatif. Vậy thì nếu như mà khi mà ta nhuộm mà ta thấy dương tính thì đương nhiên là chắc chắn khẳng định đấy là cái duy nhất. Okay. Nếu bạn làm trên miễn dịch. Je vais montrer une photo. Là, et ensuite je reviendrai je montre la photo et je reviens sur cette diapo pour expliquer les deux marquages. Donc là, vous avez l'anticorps H3K27M. Là, il y a la mutation et vous voyez que le marquage est positif. D'accord? Ça veut dire qu'ici, il y a la mutation. D'accord? Ở trên cái ảnh này thì có cái dương tính với lại cái kháng thể chống H3K27M thì xưa dương tính cho chứng tỏ là có được biết. Đó, dương tính cho anh em này. Vous l'avez sur toutes ces trois photos là. Sur ces trois photos, il y a un marquage, donc il y a une mutation H3K27M. D'accord? Cả ba cái bên này là đều dương tính là có cái đột biến của H3K27M. Okay. Oui. Alors, la mutation H3K27M, elle va inhiber le fait qu'il y ait une mutation, ça va bloquer l'expression de cette forme H3K27ME3. C'est une protéine qui est exprimée, et quand il y a la mutation H3K27M, comme le gène est muté, la protéine n'est plus exprimée. Celle-là n'est plus exprimée. D'accord? Donc, si elle n'est plus exprimée, quand il y a la mutation, l'anticorps ici sera négatif pour cette protéine H3K27ME3. D'accord? C'est compris? Oui. Il y a une mutation ici sur cette protéine, sur ce gène, sur cette partie du gène ici. Et on a un anticorps qui est dirigé contre la protéine mutée, Donc, quand H3K27M est muté, le marquage est positif. On est d'accord? La mutation H3K27M inhibe une trémitylation, peu importe, au niveau de cette protéine. Donc, quand la protéine H3K27M est mutée, ça, c'est inhibé. Donc, si on prend un anticorps H3K27ME3, il n'y aura pas de marquage quand il y a la mutation. D'accord? Khi mà có cái đột biến H3K27M thì nó có hai tình huống xảy ra. Là thông thường
và phần lớn thì nó có biểu hiện là protein đều có cái khác thể đặc hiệu là dương tính. Nhưng mà trong một số trường hợp mà nó ở cái vị trí ME3 này, hoặc là nó có cái tiến hóa của nó có cái chi về tiến hóa của cái nó gây ức chế, một vài trường hợp nó gây ức chế thì nó không biểu hiện ra protein thì nó mới có đột biến nhưng không dương tính với kháng thể này. Vậy thì thực ra hormone miễn dịch vẫn còn sót một số trường hợp không biểu hiện hết, có đột biến nhưng mà vẫn bị thiếu một vài trường hợp, thì đặc biệt là cái vị trí mà ME3 này nó còn thiếu, nó không phủ hết được thì chúng ta cũng biết là vậy thì đương nhiên dương tính là có đột biến. Còn âm tính thì một số trường hợp là nó có hai lý do. Thứ nhất là nó có cái lý do là nó bị mê tiến hóa có mức ở cái vị trí H3 này, ME3 này. Okay. Donc si on revient à la photo, si on prend ici cette photo, on voit H3K27M muté, marquage positif, le gène est muté. H3K27M3 n'est pas exprimé dans les cellules tumorales, sauf les cellules normales, les cellules endothéliales. Dans les cellules tumorales, le marquage est négatif. Ça veut bien dire qu'il y a une mutation ici. D'accord? Trường hợp này thì dương tính đã rõ rồi, nhưng mà trường hợp này thì có đột biến nhưng mà chỉ có tế bào nội mạc nó biểu hiện ra, còn tế bào u hoàn toàn không biểu hiện ra cái đột biến đó ra protein là nhân của cái tế bào u cả cái vị trí mà em đang này. Là, il y a une question. Oui. Oui, c'est différent. Comment vous expliquer? Comment vous expliquer? C'est comme, comment on pourrait dire? Si une porte est fermée, vous avez deux portes comme ça. Voilà. Quand une porte est fermée, vous ne pouvez pas ouvrir l'autre. D'accord? Donc, le problème, c'est qu'on a un anticorps qui reconnaît le premier anticorps, reconnaît les portes fermées, et le deuxième anticorps, les portes ouvertes. Vous avez compris? Donc, quand il y a une mutation ici, ça bloque, la mutation bloque la synthèse de l'autre protéine derrière. Elle est située derrière, si vous voulez. Est-ce que c'est clair? Voilà. C'est-à-dire que l'histoire, c'est que vous avez un anticorps qui est dirigé contre une protéine mutée, ici, contre la protéine pathologique. Et cet anticorps-là, il est dirigé contre la protéine normale. D'accord? Donc, quand il y a une mutation du gène ici, il n'y a pas d'expression de cette protéine ici. D'accord? Vous avez compris? Donc, c'est parce que vous avez des anticorps, c'est ce que je vous disais hier, il y a des anticorps qui sont dirigés contre des protéines pathologiques mutées et des anticorps qui sont dirigés contre des protéines normales. D'accord? C'est compris? Voilà. C'est l'histoire des portes. Il y a une porte fermée, vous ne pouvez pas ouvrir l'autre. Mais on ne reconnaît avec un anticorps que la porte fermée, et l'autre, on ne reconnaît que la porte ouverte. Donc il y aura un positif et un négatif. D'accord? Về không có hỏi thêm là cái kháng thể này nó khác đúng không? Kháng thể này là nó có sinh ba hai cái này khác nhau đúng không? Thì đây là để phát hiện ra cái gen đột biến đúng không? Còn cái này thì là để phát hiện ra gen thông thường trong biểu hiện bình thường ở trong tế bào bình thường. Il faut regarder les vaisseaux. Les cellules endothéliales, elles sont pas mutées, elles sont normales. Regardez. Si vous regardez ici, il n'y a pas de mutation. C'est pas rouge. C'est normal. C'est bleu. D'accord? Donc, l'anticorps ne reconnaît pas d'anomalie. D'accord? Et si vous regardez l'endothélium ici, il est rouge. La protéine est exprimée. D'accord? C'est l'inverse. Pareil ici. Vous voyez? Partout. D'accord?
Bon, en pratique, on n'utilise que cet anticorps-là. Ça, c'est dans le travail qui a été publié pour vérifier, c'est pour vérifier que c'était bien vrai. Mais en pratique, on n'utilise que cet anticorps-là. On ne l'a pas encore à Limoges, on l'a commandé. C'est pour ça que j'ai pas de photo. Có hai ý nữa là có một cái ý nữa là cái kháng thể này đấy, thì nó biểu hiện ở trên tế bào u và nó có biểu hiện trên các tế bào bình thường, ví dụ như tế bào nội mạc ở đây. Thế thì nếu mà tế bào cái kháng thể này là trên cái quá trình trong nhân của các tế bào bình thường trong chu trình tế bào thì nó sẽ biểu hiện bình thường hết. Nếu mà tế bào không phải tế bào u thì sẽ dương tính thì tế bào nội mạc là dương tính, tế bào u là âm tính. Thế nhưng mà cái kháng thể này để độ âm tính này người ta không sử dụng trong thực hành. Trong một số trường hợp người ta người ta dùng để so sánh, thế còn thì người ta dùng cái kháng thể dương tính, dùng cái kháng thể dương. Nếu chúng ta có điều kiện để dùng cả hai cái cặp này là tuyệt vời. Nếu ông ta dương tính rồi phải mất cái kia thì là quá tuyệt vời. Đấy, nhưng mà trong thực hành người ta dùng cái kháng thể này và đã được đưa vào thương mại năm 2014. Alors, en immunohistochimie, il y a une expression variable de GFAP. Il y a des cellules qui sont positives et il y a des cellules qui sont négatives. En général, les cellules tumorales, elles sont NCAM+, OLIG2+, PS100+, et on peut avoir une expression de synaptophysie. Et dans 10% des cas, on a une mutation d'ATRX, ou expression de GFAP variable. Còn đối với các kháng thể khác thì sao? Thì kháng thể khác thì GAP thì dương tính đa dạng, nói chung là rất đa dạng. Các cái kháng thể thần kinh khác như là cam hoặc là oligoder hoặc là PS 100 ấy thì cũng có thể dương tính, kể cả SIDAP và P53 cũng dương tính, và đặc biệt là có 10% tế bào thì 10% trường hợp thì có thể dương tính với cái biến hóa ATR ấy, là có cái đột biến cái mất vào. Voilà un marquage avec la GFAP dans une zone qui est un peu plus positive. Voilà, expression de GFAP dans la même tumeur, une zone qui est plus astrocytaire. Cái vùng biến hóa sao vào là đôi khi nó dương tính đây, thì đôi khi dương tính nhưng mà không được rõ lắm. Đây, dương tính có đang dần. Un marquage avec OLIG2, très positif, OLIG2. Origine gliale de la tumeur. Vậy thì cái oligoder này là một cái kháng thể rất là mạnh để tìm ra các cái u của dòng thần kinh đệ, nó sẽ dương tính rất mạnh. Khi là cái dòng thần kinh đệ nó lên hết nó rất đẹp. Alors, dans cette tumeur, il y avait une mutation d'ATRX, donc il y a une perte de l'expression d'ATRX. Sur les cellules, sur la majorité des cellules, qui sont des cellules tumorales. Les cellules qui sont marquées sont des cellules normales, vasculaires ou gliales normales. Ở đây thì trường hợp này thì nó có đột biến ATRX, là nó có tế bào u mất kinh nghiệm, và tất cả tế bào bình thường như tế bào nội mạc, tế bào lympho, tế bào Gestalt nó được lên còn. Mutation d'ATRX, perte de l'expression dans les cellules tumorales, expression conservée dans les vaisseaux. Les cellules tumorales sont négatives ici, les cellules endothéliales, elles sont positives. Đây là dương nội rất là đẹp, mình ngược mà nó dương tính trứng nội rất là đẹp. Nội mạc thì dương tính đẹp thì đây chắc chắn là mất kinh nghiệm. Le marquage avec ATRX, le seul qui compte, c'est le marquage nucléaire. D'accord? Pas le marquage cytoplasmique. Le marquage cytoplasmique, il ne compte pas. C'est le marquage nucléaire. Chúng ta chú ý là cái kháng thể này nó chỉ dương tính ở nhân. Khi nào nó dương tính ở nhân chúng ta mới đạt cái giải thích kết quả, còn nếu không thì nó dương tính ở vòng tương chúng ta không được tính. Thì có thể là cái ký giả, cái thể hiện là nhân. Alors, sur un plan génétique, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, mutation des histones en position K27, c'est des mutations de toutes ces histones. Mutation H3K27L. Đối với lại về cái sinh học phân tử thì về gen học thì cái này thì nó có cái đột biến ở trên ADN thì ở đoạn tại vị trí K27.
thì đây các ba cái vị trí của đột biến để nó thấy rằng là chưa có thể phát hiện rõ được ba cái đột biến. Donc le pronostic, mauvais pronostic avec une survie qui est inférieure à 2 ans. Về tiên lượng thì sao, tiên lượng cực kỳ tồi, thì thời gian sống dưới 2 năm thì cũng như là liều hạt tùng, nhưng đôi khi là cái hình ảnh mô bệnh học nó không tương xứng. Thế thì ngày trước là rất dễ chẩn đoán nhầm, mình chẩn đoán là G2 chẳng hạn, thế mà nó chết rất nhanh chóng, nó sẽ là câu hỏi. Thế bây giờ chúng ta thấy cái loại này thì đôi khi là chúng tôi gặp một số trường hợp hiện tượng chúng ta chẩn đoán G2 chúng ta về vài tháng sau nó bay nó to bổ nó chết, nên nó xét nghiệm. Thì bây giờ chúng ta có cái khác để là chúng ta cái do nhập đất nó thời đại